Nay mình gặp con bọ cánh cứng rồi nè mọi người. Toàn thân của nó có màu vàng vàng đen đen, mà đặc biệt nhất là nó có hai cái râu dài ơi là dài luôn. Từ đó giờ cũng gặp được nhiều loại bọ cánh cứng rồi, mà cái con thì đặc biệt, nhìn bộ râu nó cũng thú vị quá ha mọi người. Con này còn có cái tên nữa là sáng tóc. Rồi hôm nay đâu có bỏ lỡ cơ hội này được, lại sưu tầm thêm được một cái con bọ cánh cứng này. Bây giờ kiếm cái gì bắt nó bỏ vô trước cái đã. Mấy loại này cũng dễ nuôi lắm mọi người. Thường thường thì tụi nó ăn những cái thân cây, nhưng tạm thời bây giờ mình bỏ cái lá này vô cho nó đi. Thứ nhất là giảm cho nó đừng có sợ, rồi mình sẽ thiết kế cái chỗ ở và kiếm đồ ăn cho nó sao.